Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Ông Kính Đọc Truyện TV. Sau đây tôi xin đọc tiếp truyện Ngạo Thế Đan Thần tập 43 với tựa đề Kim Linh Quả. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Trầm Tường lấy ra một tờ khai cùng huyết linh chi ngàn năm kia. Hoa Nguyệt Vân tiếp nhận huyết linh chi ngàn năm, thở dài một tiếng. Nếu như ngươi tiến vào Đan Hương Đào Nguyên, trở thành chân truyền đệ tử, ta có thể trở thành nha hoàn của ngươi. Đến thời điểm đó, cả đời ta đều là người của ngươi. Lông mày Trầm Tường nhíu lại, đây cũng là một đại mê hoặc, nhưng hắn vẫn cự tuyệt. Tiểu nha đầu, tiên sẽ ghen. Hoa Nguyệt Vân le lưỡi nói chuyện cùng người ngu ngốc như ngươi sẽ làm ta tức chết. Chờ ta trở lại. Nhìn Hoa Nguyệt Vân vặn vẹo vòng eo mê người rời khỏi, Trầm Tường thở phào nhẹ nhõm. Lúc này Tô Mỹ Giao cười cợt nói: tiểu yêu tinh này xác thực rất lợi hại. Nếu như nàng có thể làm nữ nhân chân truyền đệ tử, đây đúng là một chuyện không tồi. Ngươi phải biết, trong các đại môn phái, thân phận chân truyền đệ tử rất cao. Trầm Tường hỏi: tại sao? Bạch U U nói: chân truyền đệ tử bình thường đều là trần võ cảnh trở lên. Tuy những môn phái này rất lớn, tuy rằng có vô số đệ tử, nhưng chân truyền đệ tử lại không nhiều. Hơn nữa, chân truyền đệ tử đại diện cho thực lực cơ sở của toàn bộ môn phái. Lúc này, Trầm Tường càng ngày càng muốn đi đến những môn phái kia mở mang kiến thức một chút. Bất quá ở trong những môn phái kia, ngay cả phàm võ cảnh 8-9 tầng đều chỉ là ngoại môn. Có thể thấy được bên trong những môn phái kia cạnh tranh lớn đến mức nào, huống chi là Thái Vũ môn. Điều kiện của Thái Vũ môn đúng là rất hà khắc. Ta có thể trở thành chân truyền đệ tử sao? Trầm Tường thì thào nói: đương nhiên có thể. Người nắm giữ âm dương thần mạch, hơn nữa còn có sư tử tỷ muội, chúng ta tự mình truyền thụ. Chỉ cần ngươi chịu nỗ lực, sau này tất có thể trở thành cường giả một phương. Bạch U U như trạch đinh chém sắt nói. Nàng đối với Trầm Tường vô cùng tin tưởng. Trầm Tường chờ chốc lát, Hoa Nguyệt Vân trở lại. Lúc này nàng đổi lại một bộ quần áo màu tím, không có như ẩn như hiện mê hoặc trước đó. Điều này làm cho Trầm Tường có chút mất mát. Đây là đồ vật người muốn cùng linh mạch. Hoa Nguyệt Vân đưa ngân phiếu cùng một ít bọc giấy dược liệu đặt ở trên bàn. Trầm Tường không có kiểm tra, trực tiếp để vào trong bao trữ vật. Hắn đối với Hoa Nguyệt Vân này vẫn là phi thường tín nhiệm. Điều này cũng làm cho trong lòng Hoa Nguyệt Vân âm thầm vui vẻ. Người báo danh tham gia Vương Thành Võ Đạo hội sao? Nam Vũ Quốc này là thế lực do Trấn Vũ môn quản hạt. Hoa Nguyệt Vân hỏi, nhìn ra được nàng rất quan tâm Trầm Tường. Trầm Tường suy nghĩ một chút, nói: tham gia, nhưng ta không gia nhập Trấn Vũ môn. Ta chỉ là vì Trấn Nguyên Đan kia mà thôi. Nhìn Trầm Tường rời đi, Hoa Nguyệt Vân lắc đầu than nhẹ. Bên trong đôi mắt đẹp tràn đầy thất lạc. Trước đây nàng nói 3 xạo liền có thể làm cho loại thiếu niên chưa dứt sữa này khúm núm đối với nàng. Nhưng hiện tại nàng không chỉ nói rất nhiều, hơn nữa còn ăn mặc rất mê hoặc. Cuối cùng vẫn là không thuyết phục được Trầm Tường. Trầm Tường bán huyết linh chi ngàn năm được 40 vạn đại linh thạch. Sau đó lại dùng 100.000 đại linh thạch mua một đống lớn linh dược thành thục.
Ở giữa những linh dược này, chân quý nhất thuộc là hạt của loại kim lý quả. Kim linh khí quả là một loại linh quả huyền cấp thượng phẩm, chân quý như thiên văn quả, 1000 năm mới kết một lần quả, bất kể là phần thịt, quả hay là hạt đều có tác dụng lớn, đặc biệt là thời điểm luyện chế đan dược cấp cao thêm vào một chút, chẳng những có thể làm phẩm chất đan dược tăng cường, hơn nữa tỷ lệ ngưng đan càng cao. Hiện tại Trầm Tường mua hạt kim linh quả chính là muốn trồng kim linh quả. Hạt vốn cũng là dùng cho luyện đan, từ xưa tới nay chưa từng có ai nghĩ tới muốn trồng ra một cây kim linh quả, bởi vì cái kia cần thời gian rất lâu, mặc dù trồng ra cũng muốn chờ đợi nó 1000 năm kết một lần quả. Bất quá cái này đối với Trầm Tường mà nói không tính cái gì. Mấy ngày qua hắn tích lũy rất nhiều long tiên, liên tục thúc giục, rất nhanh sẽ có thể làm cho kim linh quả ra trái. Trầm Tường ở trong sân nhỏ trồng hạt kim linh quả kê xuống, sau đó lấy ra một cái bình ngọc, bên trong chứa đầy long tiên. Bây giờ hắn chỉ là đào tạo một hạt giống, vì lẽ đó không cần cùng nước pha loãng, hắn trực tiếp nhỏ vào hạt kim linh quả trong đất bùn kia. Chỉ là thả một giọt, lượng lớn linh khí nhất thời vọt tới, rót vào trong đất bùn, chỉ thấy một đoạn chồi non xông ra. Trầm Tường thấy hiếu hiểu, liền tiếp tục cẩn thận từng ly từng tí nhỏ long tiên xuống. Mỗi khi nhỏ xuống một giọt, đều sẽ có lượng lớn linh khí tuôn ra, mà linh khí ở trên mặt đất cũng tràn vào bên trong kim linh quả kia. Bản thân long tiên hàm chứa sinh mệnh lực phong phú, bây giờ càng có thể làm cho cây nhỏ kia hấp thụ lượng lớn linh khí để gia tốc sinh trưởng. Lúc này Trầm Tường mới hiểu được tại sao Tô Mỹ Giao không cho hắn trồng những linh dược bình thường, bảo hắn chớ tiết lộ sự tình long tiên công ra ngoài, bằng không sẽ phi thường phiền phức. Bây giờ hắn mới sâu sắc cảm nhận được chỗ lợi hại của thần công này, trong lòng càng là cảm kích không thôi. Chỉ cần cho hắn thời gian, linh dược vạn năm đối với hắn mà nói cũng không phải là việc gì khó. Sau khi dùng xong một bình long tiên, hạt linh kim quả kia đã biến thành một cây nhỏ cao ngang người. Đây chỉ là dùng nửa ngày thời gian. Ai vẫn không có kết quả. Trầm Tường vẫn có chút không vừa ý, oán hận nói. Tô Mỹ Giao hừ nhẹ nói, biết thế nào là đủ đi. Nếu như dưới tình huống bình thường, ít nhất phải 500 năm mới trưởng thành như vậy, người chỉ ít phải cần thu thập 1 tháng long tiên mới có thể làm cho cây này có quả. Chỉ cần kết quả, Trầm Tường liền có mấy kim linh quả. Đến thời điểm thông cáo toàn quốc dùng kim linh quả làm thù lao để chiêu nạp luyện đan sư, chuyện này quả là rất chuyện dễ dàng, nói không chắc còn sẽ có một đám luyện đan sư cướp phá đường ra nhập. Tiểu tử, bây giờ người bắt đầu thu thập dược liệu luyện trúc cơ đan. Tuy rằng người có âm dương thần mạch cùng tu luyện thần công, bước vào chân võ cảnh cũng không là vấn đề, nhưng người muốn vừa nhanh lại ổn, đan dược là tất yếu. Bạch U U nói, trúc cơ đan huyền cấp hạ phẩm, chủ yếu dùng để vững chắc căn cơ, tăng cường thân thể, tăng độ tinh khiết của chân khí lên, dùng trước chân võ cảnh, khi tấn cấp chân võ cảnh sẽ dễ dàng hơn một chút. Trầm Tường bĩu môi nói, bây giờ ta chỉ có thể luyện chế phàm cấp trung phẩm.
Đây chính là đan dược huyền cấp A. Mặc dù đến thời điểm ta xung kích phàm võ cảnh, chỉ sợ cũng không có năng lực luyện chế. Vô tri tiểu quý, chỉ cần có thể luyện ra linh cấp thượng phẩm, liền có thể luyện chế trúc cơ đan. Trúc cơ đan là bởi vì dược liệu ít ỏi mới được xếp vào huyền cấp, nhưng độ khó luyện chế lại không lớn. Bạch U U hừ lạnh nói. Các bạn vừa nghe xong truyện Ngạo Thế Đan Thần tập 43 với tựa đề Kim Linh Quả. Ở video tiếp theo tôi xin đọc tiếp truyện Ngạo Thế Đan Thần tập 44 với tựa đề Trước cửa dựng ra. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.